Xin chào cô bác anh chị và các bạn. Hôm nay mình chia sẻ bánh bông lan Castella. Bánh này thì mình chỉ làm có 2 cái trứng gà thôi. Bánh nó mềm tan trong miệng luôn á. Công thức này thì cũng dễ làm lắm. Cô bác anh chị và các bạn xem thấy thích thì mình cùng làm nha. Nguyên liệu ở đây thì mình có 30g bột mì đa dụng, 30g dầu ăn, 30g đường, 30g sữa, 2 cái trứng gà, một tí xíu nước cốt chanh. Thì mình thêm tí xíu muối. Thành phần nguyên liệu thì mình sẽ để bên dưới video trong phần mô tả để cho cô bác anh chị dễ chuẩn bị nha. Mình sẽ tách riêng lòng trắng với lòng đỏ của 2 cái trứng. Cô bác anh chị mình tách lòng đỏ với lòng trắng, đừng có để lòng đỏ nó bể nha. Công thức này nó cũng gần giống như công thức lần trước mình làm 2 trái trứng á. Nhưng mà mình khác cái cách làm chút xíu. Lần trước mình làm cái bánh đó lúc mà mình đánh bông lòng trắng trứng á, khi mà bỏ đường vô cái mình làm video mình cắt mất cái khúc đó, mình chỉnh sửa cái mình cắt mất tiêu cái khúc mình để đường vô. Trời ơi mọi người la quá chừng luôn. Lần này thì mình cẩn thận hơn, mình xin lỗi cô bác anh chị và các bạn nha. Trong 2 cái lòng trắng trứng này thì mình sẽ cho một tí xíu siêu muối, một chút xíu thôi, khoảng chừng 1/8 muỗng cà phê thôi. Hoặc là cô bác dùng cái tay á, mình nhúm tí xíu gì nè, rồi mình để vô cũng được. Một chút mà không có để nhiều. Cùng với 1 muỗng cà phê nước cốt chanh. Và mình sẽ đánh bông cái lòng trắng trứng này lên. Cái máy của mình có 3 số thì mình đánh ở số 2 nha. Đánh cái lòng trắng trứng này nó nổi lên bọt lớn thì mình sẽ cho 30g đường vô. Đường này mình chia ra làm 3 lần để mình cho vô nha. Bọt trứng nó nhỏ lại rồi thì mình sẽ cho lượng đường thứ hai vô. Khi bọt trứng nó mịn lại giống như bọt xà phòng thì mình sẽ cho lượng đường cuối cùng vô. Khi đánh trứng cô bác anh chị mình xay cái tô đánh trứng gì nè, để mình đánh cho nó đều nha. Tại vì ở xung quanh này mình đánh không tới thì cái trứng của mình nó không có được đều á. Cô bác anh chị mình đánh trứng khi nào mình dở cái que đánh trứng lên mình thấy nó có cái chớp câu nhỏ gì là được nha. Khi mình dở lên thì nó vừa cụp xuống gì. Vậy thì mình sẽ cho lòng đỏ trứng vô. Lòng đỏ này thì mình sẽ chia ra làm 2 lần để mình cho vô. Mình cho vô thì mình tiếp tục mình đánh nha. Mình đánh ở số 1 thôi. Mình đánh cho lòng đỏ này nó đều lại vậy là được. Tiếp theo thì mình sẽ gây 30g bột mì đa dụng vô. Phần bột này nó ít đó cho nên nó làm mình gây một lần để mình trộn thôi. Mình gây gì nó không có bị gión cục bột nè. Cái bột của mình nó có gión cục gì nè. Rồi mình dùng cái muỗng dẹp này nè mình trộn cho nó đều lại. Mình trộn mình hất từ bên dưới lên gì. Mình trộn cho tất cả nó đều lại. Cô bác anh chị trộn nhẹ tay nha. Đừng trộn mạnh quá nó dễ bị bể bọt bóng á. Trộn đều bột lại rồi thì cô bác anh chị cho 30ml sữa tươi không đường cùng với 30ml dầu ăn. Mình trộn 2 cái này cho nó chung với nhau vậy. Tiếp theo thì mình sẽ lấy miếng bột nè để mình trộn. Mình trộn cho nó đều cái phần dầu ăn với lại sữa ra. Khi mình đánh trứng gì cô bác anh chị mở lò nướng lên để cho cái lò của mình nó nóng trước 10 phút tới 15 phút á. Lò của mình nó mới vừa tắt kìa. Mình đã mở trước lên rồi. Trộn cho nó đều lại vậy thì cô bác anh chị cho ngược lại trong cái thau trứng. Thì mình trộn lại cho nó đều. Mình cũng cứ trộn từ bên dưới mình trộn lên vậy nè. Mình hất ngược lên vậy.
Trộn đều lại rồi thì cô bác anh chị cho vào trong khuôn để nướng luôn nha. Dù công thức mình làm có giống nhau nhưng mà cái cách làm của mình nó khác á, thì kết cấu bánh khi mà thành phẩm nó cũng sẽ khác hơn á. Khuôn hôm nay thì mình sẽ dùng cái khuôn 15 x 5. Chiều dài của khuôn là 15, chiều ngang và chiều cao lên nó là 5. Mình cho tất cả cái phần bột này vô. Cái khuôn thì cô bác anh chị mình lót giấy nến để tí xíu nữa mình lấy bánh ra cho nó dễ. Vì kết cấu bánh này nó mềm á, cho nên nó là mình lót giấy nến để tí nữa mình dễ lấy bánh ra. Mình dập cái khuôn xuống với cái bàn vài cái gì để cho cái mặt bánh nó vàng đều ra. Bánh này thì mình sẽ hấp cách thủy nha, để cái khuôn bánh vào trong một cái khuôn lớn. Trong cái khuôn này thì cô bác anh chị cho nước sôi vô, cho nước sôi khoảng chừng 1 phân thôi. Mình hấp cách thủy gì cái bánh mình nó có độ ẩm á. Lò nướng thì mình đã làm nóng trước 10 phút rồi. Lò nhà mình có 3 ngăn, mình để ở ngăn thứ 3, tức là ngăn dưới của lò. Mình nướng ở nhiệt độ là 145 độ C, mở 2 lửa, tức là 2 thanh nhiệt trên và thanh nhiệt dưới. Thời gian mình nướng là 45 phút, không cần mở quạt, cô bác canh nhiệt độ nóng của lò nhà mình nha. Mỗi một cái lò nướng thì cái nhiệt độ nóng nó khác nhau á. Như cô bác anh chị hiểu cái nhiệt độ nướng của cái lò mình á, thì mình nướng bánh bông lan rất là dễ luôn. Cái bánh của mình nó nở lên đầy cái khuôn này nè. Mặt bánh nó vàng ươm luôn. Bánh mình đã nướng được 42 phút rồi. Cái mặt bánh nó vàng ươm luôn. Bánh cách tôi ra thì cái mặt bánh nó có cái màu vàng nâu cánh gián thì nó mới đẹp. Thời gian nướng bánh của mình đã xong rồi. Bây giờ thì mình sẽ hé cửa lò ra. Mình để cái bánh ở trong lò 3 phút nữa thì mình hãy lấy ra nha. Để tránh cho cái bánh của mình nó bị sốc nhiệt á. Cô bác anh chị mình lấy ra liền á, cái bánh của mình nó dễ bị lõm mặt xuống lắm. Cái màu bánh nó rất là đẹp luôn. Giờ thì mình sẽ lấy cái bánh ra nha. Thì mình sẽ lấy cái bánh ra khỏi khuôn luôn nha. Cái bánh của mình nó núng na núng nính luôn rồi nè. Ngon ghê chưa? Rất là thích luôn á. Bây giờ thì mình để cho cái bánh nó nguội tí xíu thì mình hãy cắt nha. Bánh đã nguội rồi, mình sẽ cắt cái bánh ra để cho cô bác anh chị xem cái độ xốp của bánh mình nha. Coi nè. Thấy mê chưa? Cực kỳ ngon luôn á. Mà cái bánh nó rất là mềm luôn. Bây giờ thì mình xin chào tạm biệt, hẹn cô bác anh chị và các bạn lại video tiếp theo. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại video kỳ tới.